Bạn có biết 5 nguyên tắc để trẻ có hàm răng khỏe mạnh không? Nếu bạn đang mang thai, hãy chăm sóc sức khỏe răng miệng của bạn. Sức khỏe răng miệng của con bạn bắt đầu từ bạn. Vệ sinh sạch nướu của trẻ bằng khăn mềm và ẩm mỗi ngày. Đánh răng cho trẻ bằng bàn chải có lông mềm với một chút kem đánh răng có chứa fluorua. Đưa trẻ đến nha sĩ khi trẻ bắt đầu một chiếc răng đầu tiên hoặc trước khi bé được 1 tuổi. Tránh đồ uống và thức ăn có đường. Giúp trẻ xây dựng thói quen để có một hàm răng chắc khỏe suốt đời.